Chào mừng bạn đến với kênh Thuật Tư Duy, nơi nhìn khác để sống khác. Bạn biết không, người ta thường nghĩ tự do tài chính là cái đích cuối cùng, là khi bạn có thật nhiều tiền, đủ để không bao giờ phải lo nghĩ nữa. Nhưng tôi lại tin rằng tự do tài chính không phải là kết quả, mà là một quá trình. Và quá trình đó bắt đầu từ cách bạn tiêu tiền. Nghe có vẻ lạ đúng không? Cả đời chúng ta được dạy rằng phải tiết kiệm, phải giữ từng đồng, đừng tiêu hoang phí. Nhưng thử nhìn quanh bạn mà xem, những người tiết kiệm khắt khe nhất, thắt lưng buộc bụng nhất, thường vẫn chỉ loay hoay trong vòng quay cơm áo gạo tiền. Còn những người thật sự giàu có đôi khi họ tiêu một số tiền mà người khác nghe thôi cũng thấy choáng. Tại sao lại như vậy? Bởi vì người giàu hiểu một điều, tiền là công cụ, không phải là xiềng xích. Tiền là dòng chảy, không phải viên đá phải ôm khư khư. Và nếu bạn biết cách tiêu tiền, tiền sẽ tìm đường quay lại với bạn nhiều hơn gấp bội. Có lần tôi nghe một câu chuyện về một doanh nhân nổi tiếng. Ông ấy vừa ký một hợp đồng trị giá hàng triệu đô, và ngay ngày hôm sau, ông mua một chiếc xe mới tinh. Người bạn đi cùng không khỏi thắc mắc, sao ông không để tiền đó đầu tư, mà lại mua xe? Ông chỉ mỉm cười, vì chiếc xe này sẽ mang tôi đến những hợp đồng lớn hơn. Đó chính là khác biệt. Người bình thường mua xe để thỏa mãn, còn người thành công mua xe để mở đường. Nếu bạn vẫn nghĩ khi nào giàu thì tôi sẽ học cách tiêu tiền thì xin lỗi, bạn đã đi sai hướng. Bởi vì sự thật là, chính cách bạn tiêu tiền hôm nay sẽ quyết định bạn có giàu ngày mai hay không. Trong hành trình này, tôi sẽ cùng bạn khám phá 8 cảnh giới tiêu tiền, 8 cách nhìn, 8 tầng nhận thức hoàn toàn khác nhau. Không phải lý thuyết suông, mà là những góc nhìn đã được kiểm chứng qua những con người thật, câu chuyện thật, và cả trải nghiệm cá nhân của tôi. Tôi không nói bạn phải tiêu bừa, càng không khuyến khích vung tay không suy nghĩ. Nhưng tôi muốn bạn mở lòng ra để nhìn thấy rằng tiêu tiền đúng cách là đang đầu tư cho chính cuộc đời mình. Bạn có thể tự hỏi, liệu tôi có thể bắt đầu từ bây giờ không, khi tôi vẫn chưa giàu? Câu trả lời là, hoàn toàn có. Bởi vì những cảnh giới này không phụ thuộc vào số tiền bạn đang có, mà phụ thuộc vào cách bạn nhìn nhận và sử dụng nó. Tôi sẽ không hứa rằng sau khi nghe hết, bạn sẽ ngay lập tức trở thành triệu phú. Nhưng tôi tin chắc bạn sẽ không bao giờ nhìn tiền như cách bạn đã nhìn trước đây. Và khi tư duy thay đổi, dòng tiền của bạn cũng sẽ thay đổi. Vậy, bạn đã sẵn sàng để bước vào hành trình này chưa? Hãy thử nhớ lại lần cuối cùng bạn mua một thứ gì đó khiến bạn cảm thấy khác biệt. Có thể là một chiếc áo khoác khiến bạn tự tin hơn khi bước vào phòng họp. Có thể là một bữa tối ở nhà hàng sang trọng, nơi bạn cảm giác mình thuộc về một thế giới khác. Hoặc đơn giản là một chiếc máy tính mới, chạy mượt như lụa, khiến bạn muốn làm việc nhiều hơn. Cảm giác đó chính là thứ người giàu luôn tìm kiếm khi tiêu tiền. Họ không mua món đồ chỉ để sở hữu nó, họ mua để tạo ra một phiên bản mạnh mẽ hơn của chính mình. Tôi có một người bạn, khi bắt đầu khởi nghiệp, anh ta gần như chẳng có gì. Nhưng anh vẫn quyết định thuê một văn phòng ở trung tâm thành phố, một nơi mà chi phí thuê mỗi tháng đủ để nhiều người phải chùn bước. Tôi hỏi anh tại sao lại liều như vậy. Anh trả lời, vì mỗi sáng khi tôi bước vào đây, tôi cảm thấy mình phải xứng đáng với nơi này. Và khi tôi cảm thấy xứng đáng, tôi sẽ hành động như một người xứng đáng. Nghe có vẻ tâm lý, nhưng đó chính là năng lượng. Năng lượng quyết định cách bạn hành động, và cách bạn hành động quyết định kết quả bạn đạt được. Người giàu hiểu điều này. Trong khi đó, nhiều người lại nghĩ rằng phải tiết kiệm tối đa, phải chờ đến khi có nhiều tiền mới dám mua thứ tốt. Nhưng vấn đề là, khi bạn cứ ở mãi trong những môi trường vừa đủ, những trải nghiệm vừa đủ, năng lượng của bạn cũng chỉ ở mức vừa đủ. Và vừa đủ thì không thể tạo ra bứt phá. Có một câu chuyện thú vị, một chàng trai trẻ dùng chiếc điện thoại cũ suốt 10 năm, nhưng khi có iPhone mới ra, anh lại mua tặng cho cô gái mình thích. Cô gái nhận quà, mỉm cười cảm ơn, và rồi đi bên cạnh một người khác. Lý do, không phải vì chiếc điện thoại, mà vì năng lượng anh ấy toát ra. Một người luôn giữ cho mình cái cũ, nhưng sẵn sàng tiêu cho người khác chỉ để gây ấn tượng, thay vì để nâng chính mình. Người giàu làm ngược lại. Họ tiêu để đầu tư vào chính họ trước. Không phải ích kỷ, mà vì họ hiểu, khi mình tốt hơn, mạnh hơn, tự tin hơn, cả thế giới xung quanh cũng được hưởng lợi. Hãy tưởng tượng bạn là một nhân viên bán hàng. Bạn đến gặp khách hàng trong bộ đồ nhàu nhĩ, đôi giày cũ mòn, và rồi bạn tự hỏi tại sao họ không tin tưởng bạn. Bởi vì ngay từ cái nhìn đầu tiên, bạn đã gửi đi một tín hiệu rằng tôi chưa thành công. Ngược lại, nếu bạn bước vào với vẻ ngoài chỉn chu, ánh mắt sáng, giọng nói chắc, thì bạn đã thắng một nửa ngay từ khi chưa mở lời. Tôi không nói bạn phải chạy theo hàng hiệu hay mua mọi thứ đắt đỏ. Tôi đang nói về việc chọn những khoản chi giúp tạo ra cảm giác bạn muốn có trong tương lai và sống với cảm giác đó ngay từ bây giờ.
Khi bạn tiêu tiền để tạo ra cảm giác sung túc, não bộ bạn bắt đầu quen với trạng thái đó. Nó sẽ thôi tìm lý do để sống thiếu thốn và bắt đầu tìm cơ hội để duy trì và nâng cao trạng thái mới. Đó là lý do người giàu thường dám chi cho trải nghiệm, môi trường, công cụ, những thứ khiến họ cảm thấy mình đang ở một đẳng cấp khác. Một người bạn khác của tôi, khi mới ra trường, đã vay tiền mua một bộ vest may đo cao cấp. Nghe thì điên rồ, nhưng anh ấy mặc bộ vest đó vào mỗi lần đi phỏng vấn hoặc gặp gỡ đối tác tiềm năng. Anh kể rằng, mỗi khi mặc nó, tôi cảm thấy mình là người có giá trị. Và khi tôi cảm thấy vậy, người khác cũng tin là như vậy. Chỉ sau vài tháng, anh đã ký được hợp đồng lớn đầu tiên trong đời. Cảnh giới này không phải về tiêu bao nhiêu, mà về tiêu để trở thành ai. Bạn có thể bỏ 50 đô để mua một bữa ăn bình thường, hoặc 50 đô để mời một người mà bạn muốn học hỏi. Khoản tiền giống nhau, nhưng cảm giác và năng lượng bạn nhận lại hoàn toàn khác. Vậy nên, câu hỏi không phải là tôi có đủ tiền để tiêu cho việc này không? Câu hỏi là việc này có tạo ra cảm giác và năng lượng giúp tôi tiến xa hơn không? Nếu câu trả lời là có, thì đó không phải tiêu tiền, mà là đầu tư vào chính bạn. Và bạn sẽ ngạc nhiên khi thấy, khi năng lượng của bạn tăng, cơ hội bắt đầu xuất hiện nhiều hơn, những cánh cửa mới mở ra, và tiền lại quay về nhiều hơn cả số bạn đã chi. Bạn đã bao giờ tiêu tiền cho một thứ mà chẳng thể đo lường giá trị bằng con số chưa? Một bữa tối ở nhà hàng Michelin chỉ để tận hưởng hương vị và không gian. Một chuyến bay hạng thương gia chỉ để biết cảm giác được đối xử như thượng khách là thế nào. Hay một khóa học bạn tham gia, không vì bằng cấp, mà chỉ để được gặp gỡ những con người truyền cảm hứng. Người ta sẽ nói, thật phí tiền. Nhưng người giàu thì hiểu, đó không phải phí, đó là đầu tư vào vô hình. Người nghèo thường tiêu tiền để mua hữu hình, cái điện thoại mới, cái xe tốt hơn, cái đồng hồ đắt. Tất nhiên, không có gì sai cả. Nhưng nếu tất cả những gì bạn mua chỉ dừng ở mức nhìn thấy và cầm nắm được, bạn sẽ bỏ lỡ một loại tài sản còn mạnh hơn thứ không ai lấy đi được: khí chất, năng lượng, trải nghiệm, tầm nhìn. Tôi nhớ lần đầu tiên mình bước vào một khách sạn 5 sao. Thành thật mà nói, lúc đó tôi phải cắn răng để trả tiền. Nhưng ngay khi bước qua cánh cửa, cảm giác thay đổi hoàn toàn. Mùi hương tinh tế trong sảnh, cách nhân viên mỉm cười chào đón, sự tỉ mỉ trong từng chi tiết phòng nghỉ, tất cả khiến tôi nhận ra đây là tiêu chuẩn mà mình muốn sống mỗi ngày. Và từ đó, tiêu chuẩn đó ở lại trong tôi. Nó thay đổi cách tôi làm việc, cách tôi đối xử với khách hàng, cách tôi nhìn nhận giá trị. Bạn không thể đọc sách để cảm được điều này. Bạn phải trải nghiệm. Người giàu dùng tiền để mua những trải nghiệm như vậy. Họ biết rằng mỗi lần tiếp xúc với một thế giới tốt hơn, não bộ của họ sẽ mở rộng vùng an toàn, và họ sẽ không chấp nhận quay lại mức thấp hơn. Đây là một dạng nâng cấp hệ điều hành cho tâm trí. Bạn có để ý không, khi một người đã quen ăn ở nhà hàng sang, họ khó lòng chấp nhận dịch vụ tệ. Khi đã quen mặc đồ vừa vặn, chất lượng cao, họ không muốn quay lại những thứ rẻ nhưng kém tinh tế. Đây không phải vì họ chảnh, mà vì tiêu chuẩn bên trong đã thay đổi. Và tiêu chuẩn đó ảnh hưởng trực tiếp đến cách họ kiếm tiền, chọn đối tác, xây dựng sự nghiệp. Tôi từng biết một doanh nhân thành đạt. Ông kể rằng hồi trẻ, ông dành gần hết tiền tiết kiệm để bay sang châu Âu, chỉ để ngồi ở một quán cà phê nổi tiếng ở Paris, uống ly espresso 15 euro. Người khác nghĩ ông điên, nhưng ông bảo, khi tôi ngồi ở đó, tôi cảm thấy mình thuộc về một thế giới toàn những con người lớn. Và từ lúc đó, tôi không còn tự giới hạn bản thân nữa. Tiêu tiền vô ích theo nghĩa tích cực là như vậy. Nó không cho bạn lợi nhuận ngay lập tức, nhưng nó thay đổi bạn. Và khi bạn thay đổi, cách bạn kiếm tiền, dùng tiền và tạo ra giá trị cũng thay đổi theo. Tuy nhiên, cần phân biệt rõ, đây không phải là lời mời để tiêu bừa. Tiêu vô ích đúng cách nghĩa là chọn những khoản chi giúp nâng chuẩn sống, mở rộng tầm nhìn, hoặc kết nối với những con người, môi trường giúp bạn phát triển. Ví dụ, tham dự một hội thảo quốc tế, dù vé đắt, để được nghe những diễn giả bạn ngưỡng mộ. Thử một dịch vụ cao cấp để hiểu cách người ta tạo trải nghiệm tuyệt hảo cho khách hàng. Đi du lịch đến một nơi xa xỉ, không phải để khoe, mà để học cách họ vận hành, cách họ phục vụ. Cái vô ích ở đây chính là vô ích trong ngắn hạn, nhưng lại vô cùng hữu ích trong dài hạn. Một điều thú vị là, khi bạn tiêu tiền cho cái vô hình, người khác có thể không hiểu, thậm chí chê bai. Nhưng cũng chính điều đó tạo ra một khoảng cách tự nhiên, khoảng cách về tư duy. Khoảng cách này sẽ đưa bạn vào những vòng tròn mới, nơi những người xung quanh cũng đang tiêu cho những thứ vô ích y như bạn, và cùng nhau, các bạn tạo ra giá trị lớn hơn. Vậy nên,
Lần tới khi bạn đứng trước một quyết định chi tiêu, hãy tự hỏi, khoản này có giúp mình trở thành một phiên bản khác tốt hơn, lớn hơn, tự tin hơn hay không? Nếu câu trả lời là có, đừng tiếc, bởi vì đó không phải là tiêu tiền, mà là đang mua một tấm vé để bước vào một thế giới mới. Có một khoản đầu tư không bao giờ mất giá, nó không bị lạm phát bào mòn, không bị thị trường sụp đổ làm biến mất, và cũng không ai có thể đánh cắp được. Khoản đầu tư đó là chính bạn. Nghe có vẻ quen thuộc, ai mà chưa từng nghe câu hãy đầu tư vào bản thân, nhưng thực tế, có bao nhiêu người thật sự làm điều đó một cách nghiêm túc? Hầu hết mọi người sẵn sàng bỏ hàng nghìn đô để nâng cấp điện thoại, thay xe mới, mua tivi to hơn. Nhưng khi nói đến việc bỏ vài trăm đô cho một khóa học, một buổi huấn luyện hoặc một cuốn sách đắt tiền, họ lại ngần ngại, đắt quá, để lúc khác. Lúc khác ở đây thường là không bao giờ. Người giàu hiểu một điều đơn giản, tiền bạn bỏ vào bản thân chính là hạt giống cho mọi khoản tiền bạn kiếm được sau này. Warren Buffett từng nói, khoản đầu tư tốt nhất mà bạn có thể thực hiện là đầu tư vào chính mình. Bất cứ điều gì bạn làm để nâng cao kỹ năng hoặc kiến thức đều sẽ trả lại cho bạn gấp nhiều lần. Tôi nhớ lần đầu mình quyết định bỏ tiền tham gia một khóa học giao tiếp, thời điểm đó thu nhập của tôi chưa tới 1.000 đô tháng. Nhiều người bảo tôi điên khi chi gần 1/3 thu nhập chỉ để học nói. Nhưng kỹ năng tôi học được đã mở ra những cơ hội mà lúc đó tôi không tưởng tượng nổi, ký hợp đồng lớn hơn, thuyết phục khách hàng dễ hơn, và quan trọng nhất là tôi tự tin hơn khi bước vào bất kỳ căn phòng nào. Đầu tư cho bản thân không chỉ là kiến thức chuyên môn, đó còn là sức khỏe, tư duy và những kỹ năng mềm giúp bạn thích nghi và phát triển. Một cơ thể khỏe mạnh là nền tảng cho năng lượng làm việc. Một tư duy linh hoạt giúp bạn xoay chuyển trong khủng hoảng. Một kỹ năng giao tiếp tốt có thể thay đổi cả sự nghiệp của bạn. Hãy nhìn vào những người thành công nhất. Họ đọc sách mỗi ngày. Họ tham gia hội thảo, tìm kiếm cố vấn, sẵn sàng trả tiền để được tiếp cận với kiến thức và con người mà họ cần. Không phải vì họ rảnh, mà vì họ hiểu rằng học hỏi là một khoản đầu tư sinh lời vô hạn. Điều thú vị là, khi bạn dám bỏ tiền ra để học, não bộ bạn sẽ coi việc đó là một cam kết. Bạn sẽ nghiêm túc hơn, áp dụng nhanh hơn, và tận dụng triệt để những gì nhận được. Ngược lại, những thứ miễn phí thường bị chúng ta bỏ qua, dù đôi khi giá trị của nó rất lớn. Tôi có một nguyên tắc, nếu một cuốn sách, một khóa học, hay một buổi tư vấn có thể cho tôi chỉ một ý tưởng giúp kiếm thêm ít nhất gấp 10 lần số tiền bỏ ra, tôi sẽ mua ngay. Bởi vì lúc đó, chi phí không còn là chi phí, mà là một khoản đầu tư. Và đây là sự khác biệt lớn, người nghèo coi tiền bỏ ra cho học tập là chi phí, người giàu coi đó là đòn bẩy. Có lần, tôi gặp một người bạn cũ. Anh than rằng đã 10 năm làm cùng một công việc, lương tăng không đáng kể, và cảm giác như bị kẹt. Tôi hỏi, trong 10 năm đó, anh đã học thêm kỹ năng gì mới chưa? Anh im lặng. Câu trả lời đã quá rõ. Nếu bạn không nâng cấp bản thân, đừng mong cuộc sống tự nhiên nâng cấp cho bạn. Đầu tư cho bản thân cũng không nhất thiết phải tốn quá nhiều tiền ngay lập tức. Bạn có thể bắt đầu từ những điều đơn giản. Dành thời gian đọc sách mỗi ngày. Tập thể dục để cải thiện sức khỏe và năng lượng. Tham gia những sự kiện, buổi gặp gỡ mở rộng mối quan hệ. Học một kỹ năng mới có thể gia tăng thu nhập hoặc giá trị công việc. Nhưng quan trọng là bạn phải coi đó là ưu tiên, không phải là phần dư thừa nếu còn tiền. Có một câu tôi rất thích, nếu bạn nghĩ giáo dục là đắt đỏ, hãy thử cái giá của sự ngu dốt. Và cái giá đó thường được trả bằng cả một đời thu nhập giới hạn, cơ hội bị bỏ lỡ, và ước mơ không bao giờ chạm tới. Khi bạn đầu tư vào bản thân, bạn không chỉ cải thiện hiện tại, mà còn tạo ra một vòng tuần hoàn tích cực, kỹ năng mới, cơ hội mới, thu nhập cao hơn, tiếp tục đầu tư hơn nữa, và cứ thế bạn tiến lên. Vậy nên, câu hỏi dành cho bạn hôm nay là, bạn sẵn sàng bỏ bao nhiêu để trở thành phiên bản tốt nhất của mình? Vì cuối cùng, mọi khoản đầu tư đều có thể mất, trừ khoản đầu tư vào chính con người bạn. Có những khoản chi tiêu không mang lại cho bạn lợi nhuận trực tiếp, nhưng lại tạo ra những giá trị vô hình, mạnh mẽ đến mức có thể thay đổi cuộc đời một con người khác, và đôi khi, chính cả cuộc đời bạn. Đó là dùng tiền để độ người. Nghe có vẻ từ thiện. Không hẳn. Đây không phải là việc cho tiền vô tội vạ, mà là cho đúng người, đúng thời điểm, đúng liều lượng để khơi dậy trong họ một nguồn năng lượng tích cực mới. Tôi từng chứng kiến một doanh nhân, mỗi lần vào quán cà phê quen, luôn để lại tiền tip gấp đôi bình thường cho cô phục vụ. Không phải để khoe, cũng không vì ông cần ưu tiên gì cả. Ông nói, tôi muốn cô ấy cảm thấy công việc này đáng làm, rằng nụ cười của cô có giá trị. Vì khi cô làm việc bằng cả tấm lòng,
cô sẽ thu hút được nhiều cơ hội hơn, và sớm muộn gì cuộc sống của cô cũng thay đổi. Điều đặc biệt là ông không bao giờ cho quá nhiều, để người nhận không nảy sinh lòng tham, và cũng không cho quá ít, để họ thật sự cảm nhận được ý nghĩa. Người giàu hiểu rằng, khi bạn kích hoạt được năng lượng tích cực trong người khác, vòng tròn ảnh hưởng sẽ lan tỏa. Người đó sẽ đối xử tốt hơn với khách hàng kế tiếp, với đồng nghiệp, với gia đình. Và theo một cách nào đó, năng lượng đó sẽ quay trở lại bạn qua những con đường mà bạn không thể đoán trước. Một ví dụ khác, một chủ doanh nghiệp tôi quen, khi tuyển nhân viên mới, ông luôn tìm cách để họ kiếm được khoản tiền đầu tiên thật nhanh, một khoản đủ lớn để họ thấy công việc này đáng làm. Ông nói, một khi họ nếm được cảm giác thành công ban đầu, họ sẽ tự tạo động lực để cố gắng hơn. Độ người không chỉ bằng tiền mặt. Đôi khi, đó là việc tài trợ học phí cho một nhân viên có tiềm năng, mua cho họ một công cụ làm việc tốt hơn, hoặc đơn giản là mời họ tham dự một sự kiện networking mà bình thường họ không đủ khả năng tham gia. Những cơ hội như vậy có thể là bước ngoặt trong sự nghiệp của họ. Nhưng có một nguyên tắc quan trọng, đừng giúp quá sớm và quá dễ. Nếu ai đó đang cần vài triệu đô để triển khai dự án, bạn đừng đưa ngay. Hãy để họ tự xoay sở, gọi vốn, tìm cách, cho đến khi họ đã dồn toàn lực mà vẫn thiếu một chút ở khoảnh khắc quyết định. Khi đó, khoản hỗ trợ của bạn không chỉ là tiền, nó là chiếc chìa khóa mở cánh cửa thành công, và họ sẽ nhớ ơn bạn cả đời. Cảnh giới này đòi hỏi một thứ mà không phải ai cũng có, khả năng nhìn ra tiềm năng ở người khác, và sự kiên nhẫn chờ đến thời điểm họ thật sự cần bạn. Tôi còn nhớ một câu chuyện nhỏ nhưng đáng suy ngẫm. Một người bạn của tôi từng làm nhân viên rửa xe. Hầu hết khách hàng chỉ trả đúng giá, đôi khi thêm vài đô tip. Nhưng có một khách hàng luôn trả thêm 10 đô, kèm câu nói, cậu làm tốt lắm, cảm ơn vì đã chăm chút cho xe tôi. Nghe đơn giản, nhưng chính câu nói và khoản tiếp đó khiến bạn tôi luôn cố gắng làm tốt hơn mỗi lần họ đến. Sau này, khi mở gara riêng, vị khách ấy là người đầu tiên ký hợp đồng bảo dưỡng định kỳ và còn giới thiệu thêm hàng chục khách khác. Điều tôi muốn nói là, khi bạn độ người, bạn không chỉ giúp họ ngay lúc đó, bạn đang gieo một hạt giống. Hạt giống đó có thể nảy mầm thành một mối quan hệ bền lâu, một cơ hội kinh doanh, hoặc đơn giản là một người bạn trân quý suốt đời. Nhiều người nghĩ độ người là chuyện xa xỉ, chỉ dành cho người đã rất giàu. Nhưng thực tế, bạn có thể bắt đầu ngay từ bây giờ với những khoản rất nhỏ, nghĩa là chúng đủ để tạo ra cảm xúc tích cực. Một gói cà phê gửi tặng đồng nghiệp, một cuốn sách hay tặng cho người bạn biết đang cần, hoặc đơn giản là trả tiền cho bữa ăn của ai đó mà không để họ biết. Điều kỳ lạ là, khi bạn cho đi với tâm thế đúng, bạn không bao giờ mất. Tiền là thứ có thể quay lại, nhưng sự tin tưởng, lòng biết ơn và những kết nối chân thành mà bạn nhận lại thì vô giá. Vậy nên, hãy thử hỏi bản thân, ai là người mình có thể giúp để họ tiến một bước gần hơn đến ước mơ của họ? Bởi vì rất có thể, chỉ một hành động nhỏ của bạn hôm nay sẽ tạo ra một câu chuyện mà cả hai sẽ nhớ mãi trong đời. Tiền cũng có sinh mệnh của nó. Nghe lạ không? Nhưng nếu bạn nghĩ kỹ, bạn sẽ thấy hợp lý. Tiền giống như một dòng nước. Nó luôn tìm cách chảy về nơi nó cảm thấy an toàn và được phát huy giá trị nhiều nhất. Có những người, dù kiếm được tiền, nhưng đồng tiền ở trong tay họ như bị nhốt trong một căn phòng tối, không sinh sôi, không phát triển, không tạo thêm giá trị. Và rồi, sớm muộn gì, nó cũng tìm đường rời bỏ họ. Ngược lại, có những người biết độ hóa tiền. Khi tiền đi qua tay họ, nó được sống một cuộc đời khác năng suất hơn, ý nghĩa hơn, và mang lại lợi ích cho nhiều người hơn. Và kỳ lạ thay, những đồng tiền khác sẽ tìm đến họ. Tôi từng gặp một nhà đầu tư bất động sản có một nguyên tắc, mỗi đồng tiền bước vào túi tôi phải trở nên giá trị gấp đôi trước khi nó rời khỏi. Nghĩa là, nếu anh dùng 1 đô, anh phải khiến nó sinh ra ít nhất 2 đô giá trị, dù là bằng lợi nhuận tài chính, cơ hội kinh doanh, hay một mối quan hệ mới. Độ tiền không chỉ là kiếm lời, nó là tư duy làm cho tiền có ý nghĩa và sức sống hơn khi ở trong tay bạn. Nếu 100 đô ở tay người khác chỉ là tiền tiêu vặt, nhưng khi ở tay bạn nó trở thành một công cụ để mở rộng doanh nghiệp, giúp thêm việc làm, hoặc cải thiện cuộc sống của nhiều người, thì bạn đã độ đồng tiền đó. Hãy hình dung, bạn bỏ 5.000 đô để tổ chức một buổi workshop đào tạo kỹ năng cho 50 người. Nếu chỉ nhìn vào chi phí, đó là một khoản mất. Nhưng nếu 10 người trong số đó áp dụng kiến thức để tăng thu nhập, mở rộng kinh doanh, và sau này trở thành đối tác của bạn, thì số tiền ban đầu không chỉ quay lại, mà còn quay lại gấp nhiều lần. Người biết độ tiền luôn nhìn tiền như một đòn bẩy, không phải một vật sở hữu. Họ hỏi, số tiền này, nếu ở với tôi, sẽ sống thế nào? Và nếu tôi dùng nó sẽ sinh ra những gì? Có một điều thú vị,
Tiền không thích ở chỗ năng lượng thấp nơi người giữ nó chỉ biết cất và sợ mất. Tiền thích ở chỗ năng lượng cao nơi nó được lưu thông, được đầu tư, được phát huy. Giống như con người, tiền cũng muốn được sống. Một doanh nhân giàu có từng nói với tôi không mời tiền đến để giữ nó. Tôi mời tiền đến để giúp nó phát huy hết tiềm năng, và khi nó rời đi, nó sẽ dẫn bạn bè của nó quay lại. Nghe thì như đùa, nhưng đó chính là cách ông duy trì dòng tiền suốt nhiều thập kỷ. Độ tiền không đồng nghĩa với tiêu hoang. Nó cần trí tuệ và kỷ luật. Bạn phải biết đồng tiền nào nên được thả ra để đầu tư, đồng tiền nào nên giữ lại cho kế hoạch dài hạn. Bạn phải biết thời điểm, biết nơi, và biết cách để đồng tiền đi ra rồi quay lại nhiều hơn. Một trong những cách độ tiền hiệu quả là chuyển tiền từ dạng tiêu sản sang tài sản. Mua một chiếc xe, nếu chỉ để chạy loanh quanh, đó là tiêu sản. Nhưng nếu dùng nó để phục vụ công việc, gặp khách hàng, mở rộng quan hệ, nó có thể trở thành tài sản gián tiếp. Mua một bất động sản, nếu để trống, nó chết. Nhưng nếu cho thuê, kinh doanh, hoặc biến nó thành một địa điểm tạo thu nhập, nó sống. Khi bạn biết độ tiền, bạn bắt đầu nói chuyện với tiền ở một mức khác. Bạn không còn hỏi, tôi có bao nhiêu tiền, mà hỏi, tiền của tôi đang sống như thế nào. Và điều kỳ diệu là, khi đồng tiền thích ở với bạn, nó sẽ gọi thêm những người bạn của nó đến. Bạn sẽ thấy mình ít phải chạy theo tiền hơn, mà tiền bắt đầu tìm đến bạn. Nếu bạn đang giữ tiền mà không biết làm gì, hãy thử tự hỏi, làm thế nào để số tiền này sống vui hơn, rực rỡ hơn, và tạo giá trị nhiều hơn nếu nó ở với mình. Vì đôi khi, cách bạn đối xử với tiền, chính là cách tiền sẽ đối xử lại với bạn. Có một câu nói cũ mà tôi rất thích, kiếm tiền là năng lực, nhưng dùng tiền là đạo. Nghe thì trừu tượng, nhưng thực ra nó rất rõ ràng. Bạn có thể kiếm được bao nhiêu tiền là nhờ kỹ năng, trí tuệ và sự chăm chỉ của bạn. Nhưng việc bạn dùng số tiền đó như thế nào mới là thứ định nghĩa tầm vóc và tầm nhìn của bạn. Người giàu thật sự không chỉ tiêu tiền cho bản thân. Họ biết dùng tiền để tạo ra mối quan hệ lâu dài, lợi ích bền vững và sự tin tưởng tuyệt đối. Và đôi khi, điều đó nghĩa là họ sẵn sàng để người khác hưởng nhiều hơn mình. Tôi nhớ đến câu chuyện của Lý Gia Thành. Khi hợp tác kinh doanh, ông thường để đối tác hưởng 70%, mình chỉ giữ 30%. Người bình thường sẽ nghĩ, như thế là thiệt. Nhưng chính sự thiệt đó mới giúp ông tồn tại và lớn mạnh trong thương trường hàng chục năm. Vì sao? Vì ai hợp tác với ông cũng đều cảm thấy được lợi. Và khi họ cảm thấy được lợi, họ sẽ quay lại hợp tác, lần này đến lần khác. Dùng tiền có đạo nghĩa là hiểu rằng giao dịch chỉ là tạm thời, nhưng mối quan hệ là lâu dài. Bạn có thể thắng trong một thương vụ bằng cách lấy phần nhiều hơn, nhưng nếu bạn để đối tác cảm thấy mình được trân trọng, bạn sẽ thắng cả trăm thương vụ sau đó. Hãy nhìn vào cách Jack Ma xây dựng Taobao. Ông không chỉ nghĩ đơn giản, tôi sẽ bán hàng để kiếm lời. Thay vào đó, ông tạo ra một nền tảng, giúp người bán dễ bán hơn, giúp người mua dễ mua hơn, nghĩa là cả hai bên đều được lợi. Ông đặt mình ở vị trí trung gian, không trực tiếp bán hay mua, nhưng kiểm soát toàn bộ dòng chảy giao dịch. Kết quả là, mọi người gần như phụ thuộc vào nền tảng đó. Đây không chỉ là kinh doanh, mà là nắm đạo điều khiển cả âm lẫn dương trong một hệ sinh thái. Người dùng tiền có đạo luôn nhìn mọi thứ ở góc độ tổng thể, không chỉ là lợi ích trước mắt. Khi đầu tư, họ nghĩ, khoản này có giúp hệ sinh thái của mình mạnh hơn không? Khi hợp tác, họ hỏi, làm sao để cả hai cùng thắng, và còn muốn hợp tác tiếp? Khi chi tiêu, họ cân nhắc, khoản này có giữ được chữ tín, danh dự và mối quan hệ lâu dài không? Điều thú vị là, dùng tiền có đạo không phải lúc nào cũng đồng nghĩa với chi nhiều hơn. Đôi khi, nó là chi đúng lúc, đúng chỗ, đúng người để thể hiện giá trị của mình. Một khoản hỗ trợ nhỏ nhưng đúng thời điểm có thể cứu cả một dự án, một công ty, hoặc một mối quan hệ. Tôi từng chứng kiến một chủ doanh nghiệp nhận được lời đề nghị hợp tác từ một đối tác nước ngoài. Họ thiếu một khoản vốn nhỏ để hoàn tất hợp đồng, và đã gõ cửa hàng loạt ngân hàng nhưng đều bị từ chối. Người chủ này quyết định cho vay không lãi, chỉ với một điều kiện, khi xong hợp đồng, hãy nhớ rằng chúng ta là bạn. Kết quả là, vài năm sau, chính đối tác ấy đưa cho ông một hợp đồng trị giá gấp hàng trăm lần số tiền ban đầu. Dùng tiền có đạo là như vậy, bạn gieo niềm tin bằng tiền, và gặt hái những cơ hội không thể mua được bằng tiền. Nhưng tại sao tôi gọi đây là cảnh giới? Vì nó không dễ thực hiện. Ai cũng có bản năng muốn lợi cho mình trước. Cần rất nhiều bản lĩnh để nói, tôi sẽ để bạn hưởng nhiều hơn. Nhưng một khi bạn nhìn thấy bức tranh lớn, bạn sẽ hiểu đôi khi nhường một bước là cách để đi trăm bước. Vậy nên, nếu muốn đạt tới cảnh giới này,
Hãy tập thay đổi câu hỏi trong đầu. Thay vì hỏi, tôi sẽ được gì từ thương vụ này? Hãy hỏi, làm sao để cả hai cùng được lợi và muốn hợp tác lâu dài? Bởi vì cuối cùng, tiền là hữu hạn, nhưng đạo là vô hạn. Và khi bạn dùng tiền theo đạo, tiền sẽ quay lại với bạn theo những cách mà bạn không ngờ tới. Khi bạn còn ở những tầng nhận thức thấp hơn, tiền chủ yếu là để lo cho bản thân, cho gia đình hoặc cho doanh nghiệp của mình. Nhưng khi bạn bước đến cảnh giới cao hơn, bạn sẽ nhận ra tiền có thể trở thành sức mạnh để nâng cả một dân tộc, thậm chí cả nhân loại. Nghe có vẻ to tát. Đúng vậy. Nhưng những người ở tầng này thật sự suy nghĩ như thế. Và chính vì tầm nhìn rộng lớn, họ thu hút những nguồn lực mà những người khác không bao giờ chạm tới. Hãy nghĩ về những nhân vật như Elon Musk. Ông không chỉ lập công ty để kiếm tiền. Tesla không chỉ bán xe điện, nó là một phần trong sứ mệnh giảm khí thải toàn cầu. Space không chỉ phóng tên lửa, nó là bước đệm để mở rộng tầm nhìn của loài người ra ngoài trái đất. Khi bạn dùng tiền cho một sứ mệnh vượt ra ngoài lợi ích cá nhân, bạn không chỉ kiếm được lợi nhuận, bạn còn thu hút trí tuệ, nhân lực và cả sự ủng hộ của quốc gia, thậm chí nhiều quốc gia. Ở mức này, câu hỏi không còn là làm sao để tôi giàu hơn, mà là tôi có thể dùng tiền để đất nước này mạnh hơn, để người dân này sống tốt hơn như thế nào. Và điều kỳ lạ là khi bạn thực sự phát tâm làm điều đó, tiền và nguồn lực sẽ tự tìm đến bạn. Một dự án có ý nghĩa với quốc gia sẽ dễ dàng nhận được sự ủng hộ của chính phủ, doanh nghiệp lớn và cộng đồng. Hãy nhìn vào các tập đoàn lớn ở Mỹ. Nhiều công ty không chỉ tập trung vào lợi nhuận mà còn đầu tư mạnh mẽ vào các dự án cộng đồng, giáo dục, môi trường, hạ tầng. Không chỉ vì trách nhiệm xã hội, mà vì họ hiểu rằng khi đất nước phát triển, thị trường của họ cũng phát triển. Đó là lợi ích song hành. Người ở cảnh giới này coi tiền như một công cụ để kết nối với tinh thần dân tộc. Khi họ đầu tư vào các dự án cải thiện xã hội, họ không chỉ tạo ra tác động tích cực, mà còn trở thành biểu tượng của niềm tin và hy vọng. Và niềm tin đó có giá trị lớn hơn bất kỳ hợp đồng nào. Tôi từng đọc câu chuyện về một doanh nhân châu Á. Khi đất nước đối mặt với khủng hoảng năng lượng, ông đã bỏ ra hàng trăm triệu đô để xây dựng một hệ thống điện tái tạo. Dự án này ban đầu lỗ liên tục, nhưng chỉ vài năm sau, khi quốc gia ổn định lại, ông trở thành người dẫn đầu trong ngành, và chính phủ mời ông tham gia hoạch định chiến lược năng lượng. Lợi ích tài chính đến sau, nhưng uy tín và sức ảnh hưởng thì đến ngay lập tức. Dùng tiền vì quốc gia không nhất thiết phải là những dự án tỷ đô. Bạn có thể bắt đầu từ những việc nhỏ hơn nhưng có tác động lâu dài, hỗ trợ khởi nghiệp cho các doanh nghiệp địa phương, tài trợ cho chương trình giáo dục vùng sâu vùng xa, đầu tư vào nông nghiệp bền vững. Mỗi hành động đó đều là một viên gạch xây dựng tương lai chung. Cảnh giới này cũng giúp bạn tránh được một cái bẫy tâm lý phổ biến, chỉ tập trung vào tích lũy cá nhân mà quên rằng môi trường xung quanh ảnh hưởng trực tiếp đến tài sản của bạn. Nếu quốc gia bạn sống yếu kém, môi trường xã hội bất ổn, tài sản của bạn cũng không thể an toàn lâu dài. Khi bạn giúp quốc gia mạnh hơn, bạn đang gián tiếp bảo vệ chính tài sản của mình. Có một quy luật thú vị, tiền luôn tìm đến nơi nó được tôn trọng và sử dụng đúng mục đích. Nếu bạn thể hiện được rằng bạn dùng tiền để tạo giá trị lớn hơn cho cộng đồng và quốc gia, những nguồn vốn khổng lồ từ chính phủ, quỹ đầu tư, các tổ chức quốc tế sẽ chủ động tìm đến bạn. Đây là lý do nhiều người ở cảnh giới này không cần đi xin vốn. Họ tạo ra một tầm nhìn đủ lớn và vốn tự chảy về. Và bạn biết không, khi bạn bước vào cảnh giới này, tiền không còn là thứ bạn kiếm nữa. Nó trở thành thứ bạn được giao cho bạn để bạn hoàn thành những việc mà chỉ bạn mới có thể làm. Vậy nên, nếu một ngày bạn tự hỏi, mục tiêu của mình lớn đến đâu? Hãy thử nghĩ lớn hơn bản thân, lớn hơn doanh nghiệp của mình. Bởi vì khi mục tiêu của bạn đủ lớn để chạm tới lợi ích của quốc gia, bạn sẽ không bao giờ phải lo thiếu nguồn lực để thực hiện. Phần lớn chúng ta được dạy, khi nào có đủ tiền thì mới làm. Có đủ tiền mới mua nhà. Có đủ tiền mới mua xe. Có đủ tiền mới mở công ty. Nghe thì hợp lý, nhưng nếu bạn nhìn vào những người thật sự bứt phá, bạn sẽ thấy họ làm điều ngược lại. Họ dùng tiền như một công cụ thúc đẩy sự nghiệp ngay cả khi chưa có đủ. Tôi không nói về tiêu hoang hay vay nợ để mua thứ phù phiếm. Tôi nói về đòn bẩy chiến lược, tiêu trước cho những thứ tạo ra cơ hội kiếm tiền, mở rộng mối quan hệ, hoặc nâng tầm hình ảnh để sự nghiệp tiến nhanh hơn. Hãy tưởng tượng bạn là một nhân viên kinh doanh. Bạn đi gặp khách hàng với chiếc xe cũ kỹ, bộ vest nhăn nhúm, và một chiếc laptop chạy chậm đến mức mở file cũng mất vài phút. Bạn vẫn có thể ký hợp đồng không? Có thể. Nhưng khả năng thành công sẽ thấp hơn nhiều so với khi bạn xuất hiện với hình ảnh chuyên nghiệp,
phương tiện di chuyển tốt và công cụ làm việc hiện đại. Người giàu hiểu rằng ấn tượng ban đầu có thể quyết định 50% kết quả. Vì vậy, họ sẵn sàng đầu tư vào phương tiện, hình ảnh, môi trường làm việc ngay cả khi phải vay mượn để làm điều đó. Không phải để khoe khoang, mà để mở cánh cửa tới những cơ hội mà nếu không làm, họ sẽ chẳng bao giờ bước vào. Tôi từng gặp một người bạn khởi nghiệp trong ngành thiết kế nội thất. Ngay khi thành lập công ty, anh vay tiền để thuê một văn phòng nhỏ nhưng sang trọng ở khu trung tâm, mua bộ bàn ghế đẹp, trưng bày những mẫu thiết kế tinh tế. Anh nói, khách hàng cần thấy rằng mình đủ đẳng cấp để thiết kế cho họ. Nếu ngay cả văn phòng của mình còn tệ, làm sao họ tin mình làm đẹp cho họ? Kết quả là, chỉ trong 6 tháng, anh đã ký được hợp đồng gấp 10 lần khoản đầu tư ban đầu. Người chưa hiểu sẽ nói, liều quá. Nhưng thực tế, đó là đầu tư có tính toán. Tất nhiên, cảnh giới này không dành cho việc tiêu tiền vào những thứ không mang lại giá trị dài hạn. Mua một chiếc xe thể thao chỉ để chụp ảnh sống ảo rồi bán lỗ đó là tiêu phí. Nhưng mua một chiếc xe tốt để đi gặp khách hàng, mở rộng tệp đối tác và tạo niềm tin đó là đầu tư. Cái quan trọng nhất ở đây là tư duy đòn bẩy, dùng đồng tiền hiện tại để tạo ra giá trị gấp nhiều lần trong tương lai. Đó có thể là hình ảnh cá nhân, trang phục, phong cách, thương hiệu cá nhân, công cụ làm việc, máy tính, phần mềm, thiết bị, môi trường, văn phòng, cửa hàng, không gian gặp gỡ khách hàng, trải nghiệm khách hàng, sản phẩm mẫu, dịch vụ vượt mong đợi. Một câu hỏi bạn nên tự hỏi trước khi chi. Khoản này có giúp mình kiếm lại gấp nhiều lần số tiền đã bỏ ra không? Nếu câu trả lời là có, thì ngay cả khi chưa đủ tiền, bạn vẫn nên tìm cách để thực hiện qua vay vốn, hợp tác hoặc trả góp. Có một nguyên tắc mà nhiều doanh nhân thành đạt áp dụng, đừng coi việc mua tài sản hoặc công cụ là mục tiêu, hãy coi nó là phương tiện. Ví dụ, mua xe không phải để có xe, mà để nó đưa bạn đến những hợp đồng lớn hơn. Mua nhà không chỉ để ở, mà để tạo uy tín hoặc cho thuê kiếm thu nhập. Tôi nhớ có lần tham dự một hội thảo, diễn giả hỏi cả phòng, ai ở đây nghĩ rằng nên chờ đủ tiền mới làm? Hơn nửa số người giơ tay. Ông mỉm cười, vậy thì các bạn sẽ mãi mãi chạy sau những người sẵn sàng bắt đầu trước khi họ sẵn sàng. Cảnh giới này đòi hỏi sự can đảm, nhưng cũng cần kỷ luật và tính toán. Bạn phải phân biệt rõ đâu là khoản chi thật sự thúc đẩy sự nghiệp, và đâu chỉ là ham muốn nhất thời. Điều hay nhất là, khi bạn quen với việc dùng tiền như công cụ thúc đẩy, bạn sẽ thấy vòng quay tài chính của mình nhanh hơn. Bạn tiêu cơ hội đến kiếm lại nhiều hơn tái đầu tư. Và vòng quay này chính là động cơ đưa bạn tiến lên. Vậy nên, nếu bạn đang ở ngưỡng cửa của một cơ hội lớn nhưng cảm thấy chưa đủ, hãy nhớ, có những cánh cửa chỉ mở khi bạn dám bước tới với một hình ảnh, một năng lượng và một sự chuẩn bị đủ mạnh để gõ. Và đôi khi, để có được điều đó, bạn cần tiêu tiền trước khi bạn thật sự sẵn sàng. Khi chúng ta còn ở điểm khởi đầu, tiền giống như một ngọn núi sa tít mà càng nhìn, càng thấy cao, càng muốn chinh phục. Nhưng khi bạn đi đủ xa, vượt qua từng đoạn dốc, từng khúc quanh, bạn sẽ nhận ra tiền chỉ là một chặng đường, không phải đích đến. 8 cảnh giới mà chúng ta vừa đi qua thực chất không phải là bí quyết để giàu có hơn, mà là những cấp độ trưởng thành trong cách chúng ta nhìn nhận và sử dụng tiền. Ở tầng thấp, tiền là phương tiện để sống, để an toàn, để khẳng định bản thân. Ở tầng cao hơn, tiền trở thành công cụ để giúp người khác, để xây dựng cộng đồng, để thúc đẩy một tầm nhìn lớn hơn chính mình. Và ở tầng cao nhất, tiền không còn là tài sản bạn nắm giữ, mà là dòng chảy bạn được giao để điều hướng. Những người thực sự giàu cả tiền bạc lẫn trí tuệ hiểu rằng giá trị của họ không đo bằng số dư tài khoản, mà bằng dấu ấn họ để lại. Họ đã giúp được bao nhiêu người, họ đã tạo ra bao nhiêu cơ hội, họ đã làm thế giới này tốt hơn như thế nào nhờ những đồng tiền mà họ chạm tới. Khi bạn bắt đầu sống với tư duy này, bạn sẽ thấy một điều kỳ lạ, tiền đến dễ hơn, và ra đi cũng dễ hơn, nhưng bạn không còn sợ mất nó. Bởi vì bạn biết rằng mỗi đồng tiền rời khỏi tay bạn là đang trên đường trở lại, trong một hình thức lớn hơn, tốt đẹp hơn. Cũng như dòng nước, nếu bạn cố giữ nó trong một cái chai, nó sẽ cạn dần. Nhưng nếu bạn để nó chảy, nó sẽ tìm đường quay lại thành mưa, nuôi dưỡng cả cánh đồng của bạn. Điều quan trọng không phải là bạn đang ở cảnh giới nào, mà là bạn có đang tiến lên hay không. Bạn có đang dùng tiền một cách khôn ngoan hơn hôm qua. Bạn có đang nhìn thấy những giá trị lớn hơn ngoài bản thân. Bạn có đang để đồng tiền của mình sống một cuộc đời có ý nghĩa. Và cuối cùng, hãy nhớ, tiền là người bạn đồng hành, không phải ông chủ. Khi bạn biết dẫn dắt nó, tôn trọng nó, và trao cho nó một mục đích cao đẹp,
nó sẽ ở bên bạn lâu hơn bất kỳ ai. Vậy nên, câu hỏi tôi muốn để lại cho bạn hôm nay là: nếu ngày mai bạn nhận được gấp 10 lần số tiền bạn đang có, bạn sẽ dùng nó như thế nào để cuộc sống này trở nên tốt đẹp hơn? Có thể, câu trả lời cho câu hỏi đó chính là bước chân đầu tiên đưa bạn lên một cảnh giới mới.